Năm 1784, đất Nam Bộ dậy sóng. Nguyễn Ánh, cầu viện Xiêm La, mở đường cho dã tâm xâm lược. Một đạo quân khổng lồ ập đến. 300 chiến thuyền, 5 vạn quân thủy bộ Xiêm tràn vào Gia Định, cướp bóc, đốt phá, giày xéo xóm làng. Lòng dân oán hận nổi lên như lửa ngầm. Tin dữ bay thẳng về Quy Nhơn. Nguyễn Huệ lĩnh ấn Nam tiến gánh vận mệnh đất phương Nam. Ông không vội chiến, chỉ lặng lẽ quan sát bản đồ, đo lòng sông, thế nước, từng khúc rạch. Cuối cùng, ông chọn rạch Gầm, Xoài Mút. Khúc sông uốn lượn, Cù Lao Thới Sơn đứng như bức bình phong trời rực. Trong bóng tối rừng rửa nước, trận địa thủy chiến âm thầm hình thành. Pháo, binh, thuyền tất cả đều ẩn mình. Đêm trước bão, sông Tiền phẳng lặng, nhưng dưới đáy nước một cơn long trời đang chờ khai màn. Và rồi, chiếc bẫy thiên la địa võng bắt đầu mở ra. Sau đêm tĩnh lặng trên sông Tiền, Nguyễn Huệ hiểu rõ, muốn diệt quân Xiêm kiêu ngạo, phải tự tay dẫn chúng vào tử địa. Sáng sớm, một đội thuyền nhỏ Tây Sơn lướt ra ngã Ba Sông, thách thức hạm đội Xiêm. Quân Xiêm lập tức âm xuất kích. Chỉ một hồi giao tranh, thuyền Tây Sơn bất ngờ vỡ trận, giả thua, quay đầu lao về rạch Gầm. Tướng Xiêm chủ quan, hò reo, tổng truy kích, không cho tên nào chạy thoát. Cùng lúc đó, pháo binh, bộ binh Tây Sơn ém chặt hai bờ, nín thở chờ lệnh. Đoàn thuyền Xiêm hăm hở đuổi theo, không hề biết mình đã lọt sâu vào chiếc bẫy khổng lồ. Khi chiếc thuyền cuối cùng lách vào cửa Xoài Mút, giờ gờ đã điểm và lưới lửa lập tức khép lại. Rạng sáng mồng 9 tháng Chạp, giữa rạch Gầm, pháo Tây Sơn đồng loạt khai hỏa. Lửa và khói trùm kín mặt sông. Pháo từ hai bờ, pháo từ Thới Sơn dội xuống như sấm nổ. Đội hình quân Xiêm vỡ tung, thuyền đâm vào nhau, tiếng gào thét át cả tiếng chống trận. Nguyễn Huệ hạ lệnh khóa đầu chặn đuôi. Từ các nhánh rạch, hàng trăm thuyền nhẹ Tây Sơn lao ra. Hỏa công bùng lên, mũi thuyền đâm thẳng vào đội hình địch. Câu liêm móc giữ thuyền giặc, sáp lá cà ngay trên sóng nước. Quân Xiêm hoảng loạn nhảy xuống sông tìm đường thoát mạng. Nhưng trên bờ, bộ binh Tây Sơn đã chờ sẵn, và trận hợp kích bắt đầu siết chặt đội quân xâm lược. Hạm đội Xiêm mắc kẹt trong thiên la địa võng. Dưới sông hỏa thuyền bốc cháy, trên bờ bộ binh Tây Sơn truy sát. Giữa biển lửa, Nguyễn Huệ thân chinh chỉ huy. Cờ Tây Sơn bay dợp trời, pháo rung chuyển mặt nước. Quân Xiêm dạt vào Cù Lao Thới Sơn. Phục binh Tây Sơn lập tức đánh tản ngang từ lùm cây rậm. Pháo lớn đồng loạt khai hỏa. Hàng trăm thuyền Xiêm cháy rụi đắm xuống dòng sông đỏ lửa. Chưa đầy một ngày, 5 vạn quân tan tác, hơn 4 vạn bỏ mạng. Tướng giặc kẻ chết kẻ bị bắt. Nguyễn Phúc Ánh kinh hoàng, vứt ấn tín, nhảy lên thuyền nhỏ trốn thẳng ra biển. Trận rạch Gầm, Xoài Mút khép lại. Một chiến thắng hủy diệt, xóa sổ toàn bộ mưu đồ xâm lược. Và từ trong khói lửa, Nam Bộ bước vào khải hoàn. Sông Tiền lặng lại, xác thuyền trôi kín dòng. Nam Bộ thoát khỏi họa xâm lăng. Nguyễn Huệ truyền lệnh thu binh, cấm cướp phá, cấp thuyền cứu dân giữa biển xác trôi. Gia Định giao cho Nguyễn Lữ trấn giữ trật tự sau cơn bão sắt lửa. Còn Nguyễn Huệ dẫn đại quân về Quy Nhơn, âm thầm chuẩn bị cho một cuộc chuyển mình lớn hơn. Nhưng Gia Định lại nổi sóng. Nguyễn Lữ yếu thế, lòng dân dao động. Tàn quân Nguyễn Ánh từ biển Hà Tiên, Long Xuyên, Kiên Giang lại ngoi lên từ bóng tối. Phương Bắc cũng rối loạn. Trịnh Mục Nát kiêu binh lộng quyền, Triều Lê tàn hơi. Nguyễn Huệ hiểu rõ thời cơ đã đến, và từ Quy Nhơn, ông bắt đầu chuẩn bị cho chiến dịch Bắc Tiến thần kỳ. Xem tiếp tập sau: Tây Sơn thần tốc đại phá 29 vạn quân Thanh. Năm 1789, 29 vạn quân Thanh ồ ạt tràn sang nước ta, thế như sóng dữ. 10 vạn quân Tây Sơn thần tốc vượt núi rừng, tiến như gió, không một chướng ngại nào cản nổi.
chiến thắng ngọc hồi, hạ hồi lịch sử đang chờ phía trước.